Cực hạn đấu la uy áp, Hoắc Vũ Hạo lâm vào tuyệt cảnh. Để bảo vệ người con gái ấy, Vũ Hạo chấp nhận quy tắc hắc ám, dùng thân sắc phàm trần tiếp nhận cửu kích phệ hồn, 9 lần xuống tay, 18 vết thương chí mạng, độc khí công tâm, tất cả chỉ vì một người con gái có dung mạo giống hết người xưa. Liệu kỳ tích có xảy ra dưới luyện hái tử thần hay không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 133 các bạn nhé. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo chính thức rơi vào tuyệt cảnh khi bị Long Hoàng đấu la Long Tiêu Dao chặn đường. Trước uy áp khủng bố của một vị cực hạn đấu la, Hoắc Vũ Hạo hiểu rõ bản thân hoàn toàn không có khả năng đối kháng, dù cho hắn đã ngưng tụ hồn hạch. Ở phía đối diện, Long Tiêu Dao tự hồ vô cùng ung dung, ông bình thản lên tiếng: "Người trẻ tuổi, lần trước giữa người và ta đánh cuộc, ta còn nhớ rất rõ ràng nha. Lần đó, người đã cho ta một chút kinh hỉ. Chỉ là lúc này ngươi mang cho ta kinh hỉ lại càng lớn hơn. Mục huynh thật là thu được đệ tử giỏi a." Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo không hề để tâm đến lời khen của đối phương, hắn thẳng thừng chỉ trích Long Tiêu Dao vì đã trợ giúp Thánh Linh giáo tàn sát sinh linh vô tội. Long Tiêu Dao biện minh rằng, ta hồn sư cũng có vít có vát, hầu hết đều là những kẻ đáng thương, bị thế gian ruồng bỏ. Tuy nhiên, khi Hoắc Vũ Hạo nhắc đến sự tàn độc của tử thần đấu la Diệp Tịch Thủy và tử thần tháp, Long Tiêu Dao lập tức dùng uy áp khủng bố trấn áp hắn, cầm hắn bình phẩm về người thương. Nói đến đây, cuộc đấu võ mồm bất ngờ bị gián đoạn khi Long Tiêu Dao phát hiện ra Đường Vũ Đồng đang ẩn nấp quan sát. Vậy là cô nàng trực tiếp bị hút từ trên không xuống. Sự xuất hiện của nàng khiến Hoắc Vũ Hạo kinh ngạc tột độ. Long Tiêu Dao thì cảm thấy hết sức thú vị. Ông khẽ phất tay, không gian biến đổi, đưa cả hai đến một vùng hoang vu hẻo lánh trong chớp mắt. Ngay sau đó, Hắc Ám Thánh Long thách thức hai người trẻ tuổi dốc toàn lực tấn công. Hiếm khi có cơ hội đối đầu với cao thủ bậc nhất này, Hoắc Vũ Hạo lập tức khai mở vận mệnh nhãn, thi triển vũ hồn chân thân Tu La Chi Đồng. Tinh thần lực của hắn giờ đã đạt đến mức thực thể hóa, khiến Long Tiêu Dao cũng phải chấn động. Sau khi tính toán, Hoắc Vũ Hạo liên tiếp tung ra chỗ hồn kỹ, vận mệnh thẩm phán, tước đoạt linh hồn, vận mệnh chi thương và cuối cùng là linh hồn trùng kích phiên bản huyết sắc. Hắn lợi dụng sự kiêu ngạo của Long Tiêu Dao để đánh cược một đòn tinh thần, đồng thời triệu hồi cửa không gian vong linh bán vị diện hòng đào tẩu. Tuy nhiên, trước sức mạnh tuyệt đối, mọi tính toán đều sụp đổ. Long Tiêu Dao dễ dàng bóp nát cánh cổng không gian, kéo hai người trở lại bóng tối. Lúc này, Đường Vũ Đồng quyết định bộc phát. Nàng kích hoạt Long Thần phụ thể, tỏa ra khí tức huyết mạch Long Thần tối thượng, khiến vũ hồn Hắc Ám Thánh Long của Long Tiêu Dao run rẩy sợ hãi. Cùng với đó, cô nàng liên tiếp tung ra Long Thần nộ, Quang Minh Long Thần chảm và hóa thân thành Thất Thải Cự Long. Phối hợp ăn ý, Hoắc Vũ Hạo triệu hồi Tuyết Đế dùng Đế Trưởng Đại Hàn Vô Tuyết và Băng Đế Trên Ngao, lợi dụng lúc Long Tiêu Dao bị thất thần do huyết mạch áp chế để đông cứng cánh tay trái của lão. Khoảnh khắc quyết định, cả hai cùng tung ra tuyệt kỹ hợp tích Tâm Linh Hạo Đông Trưởng đời đời kiếp kiếp, cảm xúc bi thương, ái mộ, hòa quyện đánh bật Long Tiêu Dao. Ngay sau đó, Hoắc Vũ Hạo kích hoạt băng bạo thuật, cho nổ tung tượng băng giam giữ Long Tiêu Dao thành bụi phấn. Tưởng chừng đã chiến thắng, nhưng bóng tối vô tận lại bao trùm. Long Tiêu Dao bước ra, không hề hấn gì, chỉ hơi xộc xệch y phục. Lão tuyên bố trò chơi kết thúc và phong ấn toàn bộ sức mạnh của Đường Vũ Đồng. Sau đó, Hắc Ám Thánh Long đưa ra một con dao găm chứa hắc ám chi độc chí mạng. Hoắc Vũ Hạo phải chịu 9 nhát dao, mỗi nhát phải xuyên thấu tạo thành 2 lỗ. Nếu do dự, Đường Vũ Đồng sẽ phải chịu thay. Nghe một lời này, Hoắc Vũ Hạo không chút do dự, tự ra tay liên tiếp vào bụng mình, tinh huyết tuôn xối xả. Trong cơn đau đớn tột cùng và sinh mệnh lực đang trôi đi, hắn bắt đầu kể lại câu chuyện về Vương Đông, về những ngày tháng tại Sử Lai Khắc, về Hải Thần Các và về Vương Đông Nhi để trấn an Đường Vũ Đồng đang gào thét thảm thiết. Ta thích chính là Đông Nhi, mà Thu Nhi lại cũng dần dần đi vào thế giới của ta. Chỉ là tình yêu của ta không có cách nào đi chia hai nửa, ta đã sớm đem nó đều cho Đông Nhi, cho nên Thu Nhi là người cả đời ta có lỗi nhất. Đao thứ 6, đao thứ 7, rồi đao thứ 8 xuyên qua xương ngực. Hoắc Vũ Hạo lảo đảo, đồng tử giãn ra, chìm vào hồi quang phản chiếu. Hắn nhìn thấy viễn cảnh hạnh phúc bên Đông Nhi, trút bỏ mọi gánh nặng thù hận. Trước khi đao thứ 9 được đâm ra, Hoắc Vũ Hạo nhìn Long Tiêu Dao rồi khẩn cầu nói: "Long tiền bối, hy vọng người giữ lời nói, không nên làm khó nàng, để nàng rời đi." Lời vừa dứt, hắn dùng chút sức tàn cuối cùng trực tiếp ra tay thẳng vào trái tim mình để tìm sự giải thoát vĩnh hằng. Chứng kiến một màn này, Đường Vũ Đồng ngất lịm đi vì đau đớn tâm can. Tuy nhiên, ngay khi Hoắc Vũ Hạo ngã xuống, Long Tiêu Dao đã rút con dao găm ra, phong tỏa vết thương và ngăn cho tinh huyết đang chảy. Khuôn mặt lão lộ ra vẻ hài lòng và xúc động trước sự trí tình trí nghĩa của chàng trai trẻ. Vừa ra tay, Long Tiêu Dao vừa lẩm bẩm nói: "Nếu không phải Long Đan cần thân thể ngươi không có bất kỳ lực kháng cự nào, ở vào trạng thái tuyệt đối hư nhược, đâu cần ngươi chịu nhiều đau khổ như vậy a." Không ngờ rằng tất cả chỉ là một màn kịch. Thực chất, Long Tiêu Dao đang thực hiện di nguyện của Mục Ân, đưa Long Đan, vật phẩm chí bảo vào cơ thể Hoắc Vũ Hạo. Trong khi chữa trị cho hắn, lão mỉm cười nhìn Đường Vũ Đồng và Hoắc Vũ Hạo nằm cạnh nhau rồi bất đắc dĩ nói: "Tiểu tử ngốc, trên thế giới này trừ phi là song bào thai, nếu không lại thế nào có nhiều người giống nhau đến thế, cũng sẽ không còn có đầu tam nhãn kim nghê thứ hai." Đến đây thì cũng hết tập 133 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.